Đèn thế. Thủ bố cái Sam rồi. Ai da. Chú đang thử xem. Có loại Sam này không? Sam à? Đó. Của em ấy. Đang có việc gấp đi mà nó lại thủng Sam rồi. Cái này thay một tí xong rồi. Thế thay hộ em với nhá. Vâng. Nặng thế. Sửa xem hộ em có cái đinh nào không nhá. Vâng. Mình sẽ sửa sau đây.
chưa? Em sửa xong rồi. Em sửa. Bao tiền đấy? 70. 70 Một à? cái xăm 70. Cảm ơn nhé. Đi nhá.
rồi anh qua lấy nhá. Ok. Xong rồi. Em nhưng mà thêm thấy ngon nhẹ rồi đấy. Em sửa đi này. Được rồi nhỉ? 100 anh. 100 à? 100. 100 à? Cảm ơn nhé. Hộ anh khiêng tí máy vào xe đấy. Cảm ơn nhé. Vâng. Khi nào có đồ lại mang đợt ra đây. Ui. Thôi, được rồi.